Welcome to Đà Nẵng. Chào mừng bạn đến nhà của Tâm. Đến thành phố của những cây cầu, của nắng vàng biển xanh. Đến nơi núi non giao hòa với biển cả, nơi có người thổi hồn vào đá, nơi có những món ăn dân dã đậm đà khó quên như là mì Quảng Đà Nẵng quen. Với sợi mì được phối trộn từ bột mì và bột gạo, nước súp cô đặc từ nước ninh xương và thịt, cho hương vị đúng chất Đà Nẵng. Hẹn gặp lại tại Đà Nẵng. See you again.